Okay, part 3 of history unit in my book. Okay, so here let's continue with this 1.6. Actually, it's 1.7, but there's a mistake with the numbering, so that's why it's 1.6 here. Cái chỗ này là 1.7 mọi người. Và bữa trước là mình đã học đến đây rồi. So back then we were at this vocabulary. Yeah, so I would like to go through them a little bit. So 1.7, you have to fill the blanks with the appropriate forms of the words in the box. Các bạn yêu cầu phải điền vào những khoảng trống với những cái dạng phù hợp của những cái từ trong cái hộp này. So we have the word face. Okay, let me make it bigger. So face as a noun, it means pha hay là giai đoạn. A phase, một pha hay là một giai đoạn hay là một cái tầng tách lớp nào đó, một cái tầng tách lớp nào đó giữa chất lỏng và chất khí chẳng hạn, chỉ là ví dụ thôi. So một pha, một giai đoạn, một tầng tách lớp nào đó. So here it means giai đoạn. So here phase is mean time. So phase here it's a period of time. Một cái thời kỳ, một cái giai đoạn. So next word is era. Era, do you remember what era is? It's a period of time in history that is remembered for particular events. Một cái giai đoạn cụ thể lịch sử mà người ta sẽ nhớ đến nó vì một cái sự kiện cụ thể hoặc những sự kiện cụ thể nào đó. Người ta phải nhớ đến nó bằng một cái gì đó thì mới gọi là era. So what does age here means? Age viết hoa. What does it mean? Thời kỳ, thời đại, thời kỳ. So it's just a period of time. A period of time in history. But it doesn't concern whether people remember or not. Nó không liên quan đến chuyện có người nhớ hay không nha. It's just age. And of course, age without capital letter. Age không viết hoa. It means tuổi tác. Alright, so what does middle age means? It's an adjective. What does it mean? Middle age. People in their middle years of their life. Trung niên. Exactly. Những người ở trong cái giai đoạn, những cái năm giữa cuộc đời họ là trung niên. So middle age is an adjective. So what does the middle ages here means? Trung cổ. Thời kỳ trung cổ. So it means from the year 1000 to 1500. As it's written here, of course. Thời kỳ năm 1000, 1500 sau công nguyên chính là thời trung cổ. Alright, so period. The word period has many meanings. So period can also mean một khoảng thời gian. So it means like an amount of time. Period also mean một tiết học. A period of a class. A period of a class. It also means chu kỳ kinh nguyệt. So the period is menstrual cycle. Menstrual cycle of women. Period also means dấu chấm hết. Dấu chấm hết trong câu. So a period means like the dot. When you end a sentence, you use it. Dấu chấm hết trong câu, period. But here it means an amount of time. Cái thời kỳ, một cái giai đoạn. Alright, ancient.
Cẩn thận cái từ ancient với Asian nha, mọi người hay nhầm là hai từ này lắm á. Ancient and Asian, they are very easily confused between the two words. Ancient. Ancient means cổ đại. So it means very, very old. Rất là cổ, rất cũ. Ancient. And Asian. Asian means người châu Á. Ancient and Asian. Một cái là SH, một cái là DZ. Một cái là SH, một cái là J. Một cái là an, cái A ha. Ancient and Asian. Be careful with these two words, okay? Ancient, cổ đại. So what is the difference between historic and historical, class? Historic means important in terms of history. Nó quan trọng về mặt lịch sử thì mới gọi historic. But historical is only an adjective to the word history. Liên quan tới lịch sử, nó một tính từ liên quan đến chữ lịch sử thôi. Historical. So, thuộc về lịch sử. Say again. Thuộc về lịch sử. Yeah, liên quan lịch sử, thuộc về lịch sử. Belong to history or related to history. So we can say that if a house is 100 years old, but it's not important in history, it plays no role, then it is only a historical building. Một cái nhà mà 100 năm đi, mà nó không có đóng cái vai trò gì, nó không có một sự kiện gì, chán gì quan trọng xảy ra cả, nó sẽ chỉ là một tòa nhà lịch sử thôi, historical building thôi. But if a building plays a role, if a building plays an important role in history, for example, the Independence Palace, the Independent Palace, then it is historic. Một cái tòa nhà đóng một vai trò quan trọng trong lịch sử. Ví dụ cái Independent Palace thì nó là historic. You know why it's important? Because that place was where the old South Vietnamese government worked. Of course, they worked there, and it's an important building, a very important building. Tòa nhà nó quan trọng lắm luôn á. It's like that building. It's like symbolic. Symbolic. Cái tòa nhà nó cũng mang tính biểu tượng, nó symbol, you know, symbolic. That building is also symbolic too. All right, so next word is span. So the noun span. Một span là một cái khoảng thời gian kéo dài từ bao nhiêu lâu. So an amount of time extended from to, một khoảng thời gian nó kéo giãn từ bao lâu. Like, okay, an amount of time extended from, let's say, 1975 to 2022, spanning that time. Một cái khoảng thời gian mà nó kéo giãn từ ví dụ 75 đến năm 2022 chẳng hạn. That event happened, the span around that period of time. Một sự kiện nó diễn ra mà nó kéo dài cái khoảng thời gian đó, trong khoảng thời gian đó. Alright, next one is predate. Pre means before, date, ngày tháng. So what does predate means? Predate. Trước đây, before là trước đây. Đi trước thời gian, xuất hiện trước thời gian cái gì đó. To predate something. Xuất hiện hoặc là diễn ra trước một cái gì đó.
Teachers, predate and so far is different meaning or the same Sorry, meaning. what do you say? Say again. Predate and so far. So far. Yes. I don't, how do you spell that word then? Because I searched on Google Okay, Translate. can you spell that word please? Đánh vần từ đó. So far, so much of so and You mean far this so far? away. Trước đến giờ so far. Yes, is predate and so far is are same meaning or different? No, meaning? it's different. So far, trước đến giờ, like it's an adverb, I think. It means like Yes. from the past unto the present. Trước tới giờ. To predate means something that happened before another thing. Một cái gì đó diễn ra trước một sự kiện nào đó trong quá khứ. Like for example, the Declaration of Independence in September the 2nd, 1945 predates the return of the French forces in Vietnam. For example, tuyên ngôn độc lập vào ngày 2 tháng 9 năm 45 nó diễn ra trước cái sự quay trở về của người Pháp vào Việt Nam. Predate the return of the French forces in Vietnam. Of course, it did happen that way. To predate, happen before something else. Diễn ra trước một cái gì đó. So next one is to fade. To fade. Phai mờ đi. To fade, phai mờ đi. To fade means the color becomes unclear or a picture becomes old and you cannot see the details anymore. Khi một cái hình nó trở nên cũ đi và mình sẽ không nhìn thấy được rõ những chi tiết nó nữa, nó trở thành là bị fade, bị mờ đi, phai mờ đi. They say that they say that happiness fades but memories remain. Ta nói rằng cái hạnh phúc nó từ từ nó phai nhạt đi, nhưng mà cái ký ức nó vẫn còn. They say that happiness fades but memories remain. Alright, next one, millennia. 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 Millennia, it's thiên niên kỷ. So it means 1,000 years. 1,000 years. Thiên niên kỷ. 1,000 years. And of course, thế kỷ, century, you know. Thập kỷ, decade. Okay, chronologically. So next word, it comes from Greek word chronos. Chronos in Greek means color. Teachers, Yes. this word chronologically. Can you spell in Vietnamese? Because these words I don't know it. When I spell this word, I'm not good. Chronologically. So chronos in Greek means time, thời gian. So chronologically. Chronologically, theo trình tự thời gian. So it means that if something happened first, it is mentioned first. Nếu cái gì được diễn ra trước, nó sẽ được nhắc tới trước. If something happened first, it is mentioned first. Cái gì diễn ra trước, nó được mention trước, nó được nhắc đến trước. Đó là theo trình tự thời gian. Okay, so we also have something that's confusing here. Chromos
in chromos in Greek. I think in Greek and Latin, I don't remember. Chromos in Greek or Latin means color, màu sắc. Cái chữ chronos với chromos nó khác như M với N thôi. It's only a M and N difference. So see, chromos in Greek and Latin means color. So we have the word monochrome, monochromatic. Monochrome là đơn màu, chỉ có một màu. So we have mấy in một màu. So we have only black and white printer. It's monochrome printer, you know. Chrome, Google Chrome. So it means like Google with a lot of color. Okay, so don't confuse the chromos and chronos, okay? So chronologically means it is arranged in a way that if something happened first, it is mentioned first. Chronologically theo trình tự thời gian tức là nó được sắp xếp theo cái kiểu mà cái gì nó diễn ra trước thì người ta nhắc đến nó trước. Alright. Erode. Okay, next word is erode. Would you know what erode means? Bào mòn. So we have the noun form is erosion. You remember? Or maybe you don't. Erosion. Sự ăn mòn, sự bào mòn. So we have also something that's similar to this word, erode, that is corrode. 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 Ăn mòn theo kiểu axit á. Theo kiểu axit ăn mòn á. When we have a word corrosion. Corrosion. Sự ăn mòn. So these two words are very similar. However, erode, it's used for nature, is used for objects that degrade through times. So erode is used for objects or things that degrade through time. Cái từ mà erode đó, nó dùng cho đồ vật hoặc thiên nhiên, những cái gì mà nó bị hư hại sau thời gian, nó bị bào mòn đi. So corrode is normally used for acid or chemicals, you know. Like, you know, acid and base. Acid và base, acid and base. They corrode. Acid and bases are highly corrosive. They eat through your skin. Nó ăn da ghê lắm luôn nha, acid và base. So acid and bases are highly corrosive. They eat through your skin. But the word erode are used for objects and nature, okay? Bào mòn, xói mòn, bào mòn. Now, next word is consecutive. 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 Consecutive is consecutive. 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 Consecutive means tiếp nối nhau. Tiếp nối nhau theo kiểu những ngày liên tiếp. Theo kiểu những ngày liên tiếp nhau á. Tiếp nối nhau theo kiểu những ngày liên tiếp nhau. So, consecutive. So, like for examples, we have to work on this project for 5 consecutive months. Chúng tôi đã phải làm việc trên cái dự án này trong 5 tháng ròng luôn, 5 tháng ròng rã liên tiếp.
for 5 consecutive months. For example, we also have 3 consecutive days, 3 ngày liên tiếp. 4 tuần liên tiếp, 4 consecutive weeks. 5 tháng liên tiếp, 5 consecutive months. 2 năm liên tiếp, 2 consecutive years. Alright, consecutive, liên tiếp nhau. Next word is artifact. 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 So artifact means di vật còn sót lại của người xưa để lại. So basically artifacts are objects, old items or objects that the old people they left for us. Old objects that the ancient people left for us. Những cái vật dụng cũ, cái xa xưa mà những người cổ xưa để lại chúng ta chính là di vật còn sót lại, artifacts. Okay, next word is antique. Như mấy cái từ có chữ que cuối này là mượn của tiếng Pháp đó các bạn. Nó sẽ nhấn cái âm mà có chữ que này. So basically the word that contain Q, U, E are pronounced like K, like a K. Antique. Antique. And the stress is on the last syllable. Cái nhấn nó sẽ vào cái âm tiết cuối cùng. So antique, physique, thể chất. Antique, đồ cổ. Đồ cổ hoặc là nó mang tiếng là cổ lỗ sĩ. It's really old, antique. So it's really, but it's not as old as ancient, you know. Mặc dù là cổ lỗ sĩ mà chưa có cổ bằng cái mức mà là ancient. So like for example, I'll give you example. So in Saigon, there are places that sells objects from Saigon before 1975. And people buy them so they can decorate their cafes with. So those objects are antique but not ancient. Ở Sài Gòn có nhiều cái chỗ mà người ta bán mấy cái đồ xa xưa mà từ cái thời mà Sài Gòn trước 75 á. Mấy cái ví dụ như máy đánh chữ hoặc là mấy cái đồ mà nhìn cũ xa xưa thời trước 75, đó chính là đồ antique, đồ cổ, chứ không phải là đồ ancient. Ancient are basically from the people thousands of years ago, very very old. Ancient là dành cho những cái gì mà nó cỡ ngàn năm trở về trước chẳng hạn, là nó rất là cổ. Ví dụ như là like for example, if we dig the ground, dig up the ground, if people dig up the ground and find objects from the year 938, like weapons, for example, those are ancient. Nếu con người ta đào đất lên và tìm về những vật dụng từ cái năm 938 chẳng hạn, ví dụ như những cái vũ khí đi, ví dụ đi, thì những cái thứ đó là những thứ cổ xưa, ancient, cổ đại, you know. But I think ancient can be even way older than that. Like for example, kiếm được trống đồng của người mà thời mà trước vua Hùng đầu tiên luôn á. Like if you can find the drum from before the Hùng King, you know, Hùng King, the first king of Vietnam. If you find the object from that time, those are ancient.
Mấy cái đó là cổ xưa lắm luôn đó. Năm 938 sự kiện gì xảy ra? What happened in 938? In 938? I don't know. Ngô Quyền. What happened to Ngô Quyền? Ngô Quyền đánh ở sông Bạch Đằng. Yes, he won against the quân gì? Ngô enemy, right? Nam Hán. Okay, there was a big victory in 938, in year 938. You can search if you don't want. Năm 938 có sự kiện gì? Trong Bạch Đằng. You're so good at about the history. I have to know a lot, otherwise my student wouldn't find me, you know. Thầy giáo không biết nhiều, thực sự mà nói là học trò đấu nể. I have to know a lot. Yeah. Battle of Bạch Đằng. Battle of Bạch Đằng River in 938 near Hạ Long Bay in northern Vietnam. The military force of Vietnamese Principality of Jinghai, led by Ngô Quyền, a Vietnamese lord, defeated the invading force of the Chinese state of Southern Han, Nam Han or Southern Han, and put an end to it. So it happened in Bạch Đằng River, year 938 AD, you see. So it was one of the greatest victory in history. You know why? Tại sao nó là một trong những cái trận mà greatest victory, trận thắng mà tuyệt vời nhất của lịch sử? Because they know how to use the tide. Biết cách sử dụng thủy triều. They know how to use the tide, and then they built wooden sticks. I think it's a wooden stick with metal on it to basically damage the enemy vessels, để mà làm thiệt hại cho những cái tàu thuyền của Nam Hán. So basically it was a very, very good timing. Good timing. Sự tính toán thời gian chuẩn xác. So very good timing. So when the tide goes down, the enemy got into a trap. They were trapped. Bị rơi vào cạm bẫy. The enemy were trapped. And so they cannot get out, and it led to their great defeat. It's not because Ngô Quyền soldiers were stronger. No, it's not. The Vietnamese army's number is almost always smaller than the Chinese. Cái số lượng của quân của Việt Nam lúc này nó cũng gần như là thấp hơn của tàu đó, của Trung Quốc đó. Nhưng mà làm sao? We know how to use tricks and then trick the enemy into a trap. So that's year 938, you know. All right. So next word. Okay, let's continue to do these things now. Okay, so we have 10 blanks, so we have to put in some words here. Rồi, các bạn làm đi. You have 5 minutes now. Alright, so let's start with the first question. Number 1. The book organized. The book. Kéo dài. The book. The book organizes events into what kind of order? You need an adjective here. Cần một tính từ ở đây. You need an adjective here. Into what order? From the oldest to the latest ones. Cuốn sách nó sắp xếp trật tự thành là cái trật tự thời gian từ những cái sự kiện cũ nhất đến sự kiện mới nhất. The latest ones. The latest means the newest. So what word do you put in here? Span. No, it's chronological order. Chronological order. Trình tự thời gian. Tức là cái nào xảy ra trước thì nói trước.
So whatever happened first, it is mentioned first. Chronological order. The book organizes events into chronological order from the oldest to the latest one. Number 2. The British Empire, nó gọi là Vương quốc Anh á, nguyên cả cái triều đại Vương quốc Anh luôn á. The British Empire expanded its influence, mở rộng sự ảnh hưởng của nó, all over the globe, trên khắp thế giới, from the Period. Yeah, number 2 is actually period. Very good. From the period that begins in the 1590s, 1590 nè, in the 1590s AD, to the years following the end of World War II. World War II. Vương quốc Anh đã mở rộng cái sự ảnh hưởng của nó trên khắp địa cầu từ cái thời kỳ mà nó bắt đầu vào năm 1590 sau công nguyên, những năm 1590 sau công nguyên, cho đến những cái năm mà theo sau kết thúc của chiến thứ hai. Từ đó là cái ảnh hưởng nó từ từ nó rớt dần. So basically from World War II, the influence of the British Empire just fade, nó nhạt dần. Alright, number 3. This one should be number 3. I don't know why it's 2 here. So 3. The building of Stonehenge can be broken down into 3. Cái sự xây dựng của cái chỗ gọi là Stonehenge có thể được tách ra, phá ra thành 3 giai đoạn, spanning across thousands of years. The building of Stonehenge can be broken down into 3 by giai đoạn. Three stages. Or also you can say 3 phases. Stages or phases. Yep. 3 pha khác nhau hoặc 3 giai đoạn khác nhau. So what is a Stonehenge? Stone, hoặc là stone thôi nha. O-N, stone, O, Stonehenge. Stonehenge is this one. Nó là cái kỳ quan này. It's a Stonehenge that you can find in England. Một cái kỳ quan như thế này có thể tìm thấy nước Anh. So, alright. So the building of Stonehenge can be broken down to 3 phases or stages, spanning across thousands of years. Cái sự xây dựng của cái cấu trúc gọi là Stonehenge này có thể được tách ra thành 3 giai đoạn. Nó kéo kéo dài xuyên suốt hàng ngàn năm, spanning across thousands of years. So it's mean expanded across thousands of years. So see, why thousand here has S in there? Tại sao cái chữ thousand này có S các bạn? So when we mention a period of time and we don't know exactly how long, it's just an estimation. It's just an estimation, sự phỏng đoán, sự ước lượng. Then we use an S there. If you know the exact number, you do not use an S there. Ví dụ hàng trăm người đã ở đó. Hundreds of people were there. So we don't know exactly what's the number, but we know it's about 100. Khoảng trăm người, không biết rõ số bao nhiêu, mà sử dụng là 100 có S. Or thousands, also the same thing. Millions, also the same thing. Nếu chúng ta muốn biết rõ đúng chính xác con số đó thì không có S. So like for example, this computer cost 30 million. See, without S, không có S. Cost 30 million. Biết rõ đúng cái con số đó thì không có S. Còn xấp xỉ mới có S nha các bạn. If it's an approximation, you put S in there. Now, number 4. During a short human life something. Trong khoảng thời gian đời người ngắn ngủi. Nhiều người đạt được nhiều nhất khi mà họ during a short human life span, many people achieve the most when they are middle-aged. Đúng rồi.
Lifespan, we have the word lifespan, vòng đời. Vòng đời. So lifespan is the amount of time that people can live, expected to live until. For example, the lifespan of Vietnamese people is about 67 years old. 67 năm dòng đời người Việt nha. Okay, a very short human lifespan. Many people achieve the most when they are middle age. Nhiều người đạt được nhiều nhất khi mà họ ở cái tuổi trung niên á. So why? Because by that time they are mature enough. By that time they are matured enough. Let me check this word. Just a moment, please. It's an adjective, matured. So they are matured enough. And they also have their health to do everything they want. The health and knowledge, and they are also mature enough. Tại vì tuổi trung niên lúc đó là họ vẫn còn sức khỏe, vẫn còn kiến thức, vẫn có cái thời gian và sự trưởng thành để làm được đủ thứ. Alright, number 5. We have found no written record. This is a noun, danh từ. Written record. Written records. Những gì mà được ghi lại. We have found no written records of this something. Maybe it was made during what times? Cái thời gì mà con người ta còn chưa biết viết sử các bạn? What is the time that people have not know how to write history yet? That is before history, right? Yes. Prehistoric times, đó là thời tiền sử. So we have found no written record of this. Number 5 is artifact. Artifact. Nhấn âm đầu. Artifact. Maybe it was made during prehistoric time. Chúng tôi chẳng tìm thấy một cái gì mà ghi lại, viết lại của cái di vật này cả. Có thể nó được tạo ra trong thời tiền sử đấy. Number 6. We had meetings on 3 ngày liên tiếp. 3 ngày liên tiếp. 3 consecutive days. 3 consecutive days. 3 ngày liên tiếp. 3 consecutive days. So I'm not so happy about it. Chúng tôi có họp gì mà đến 3 ngày liên tiếp luôn, cho nên tôi không có vui vẻ gì về chuyện này cả, họp hoài vậy. Number 7. When World War II ended, the rivalry. So you know the word rival, right? Rival là tình địch, địch thủ. Người thứ ba hay còn gọi là trà xanh á. Rival. So the word rivalry. The word rivalry means sự đấu đá lẫn nhau. When World War II ended, the rivalry between the Soviet Union and the Western nations led to a new of space exploration in the Cold War. Khi chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc, cái sự đấu đá giữa Liên bang Xô Viết và những đất nước phương Tây đã dẫn đến một cái gì mới của sự khám phá không gian các bạn. Cái thời mà ta nhớ đến chuyện đó. An amount of time that people remember that. A new era, because people remember it, right? Of space exploration in the Cold War. Tại vì người ta nhớ đến nó với cái sự mà khám phá không gian và the Cold War, chiến tranh lạnh. Nó gọi là cái thời mà cứ cho điệp viên đi phá nhau, đi gọi là điệp viên đi phá nhau, không trực tiếp đánh nhau nhưng mà cho đi phá nhau lẫn nhau hoài luôn á.
và cái thời mà gọi là chạy đua vũ trang, xây đầu đạn hạt nhân, đủ thứ tùm lum để tìm cách mà triệt nhau. So the Cold War was a time that the Western nations and the Soviet Union, they build up their nuclear weapons. During the Cold War, the Soviet Union and Western nations managed to build up a lot of nuclear weapons, aiming to destroy each other, nhằm tiêu diệt lẫn nhau. The Soviet Union and Western Union nations managed to build up a lot of nuclear weapons, aiming to destroy each other. Đỉnh điểm là vào năm 1967-1968. The peak was around 1967 or 1968. Ở Việt Nam sự kiện gì xảy ra vào năm 68 mọi người? Năm Mậu Thân đó. Trận chiến the war. Sao gấp? The war gì cha Xuân Mậu Thân. Xuân Mậu Thân chính xác. Đánh vào đúng ngày Tết luôn á. So basically the North Vietnamese army they striked. So basically they striked. Wait, let me check this word strike. It's past tense of strike is struck, right? Okay, struck. The North Vietnamese army struck Hue, especially Hue, yeah, struck Hue and the other cities of the other cities of Vietnam during the Lunar New Year Day. Đánh đúng vào mùng Tết luôn á. The North Vietnamese army struck Hue and the other cities of Vietnam during the Lunar New Year Day in 1968. That's why we call it a bloody year. Cái năm mà gọi là đầy máu me luôn á. And of course, half of them died. Hơn một nửa con số chết luôn á. And that was really bad. Okay, so you need to know those things because it's in history, you know. Now, so led to a new era of space exploration and the Cold War. The digital something followed shortly afterwards. Thời kỳ kỹ thuật số, thời kỳ máy vi tính theo sau đó không lâu lắm. The digital age, very good. The digital age, nó gọi là kỷ nguyên kỹ thuật số. So it means the digital age is when computer are born, you know, after that. Number 8. This object seems to, cái vật dụng này có vẻ dường như, tôi nghĩ rằng I think all that it exists before all the other known artifacts. Nó xuất hiện trước tất cả những cái di vật trước đó. Xuất hiện trước. It exists before all the other known artifacts. Tồn tại trước đó, diễn ra trước đó, trước gì đó. Seems to predate. Seems to predate all the other known artifacts. Around circa 50,000 years BC. Cái vật dụng này dường như là tôi nghĩ rằng nó xuất hiện trước predate tất cả những di vật được biết đến trước đây. Khoảng là 50.000 năm trước công nguyên. Also it appears that the outer layer has been, có vẻ như là cái lớp bên ngoài của vật này nó bị bào mòn rồi. Bị bào mòn. Eroded. It appears that the outer layer has been eroded throughout the, xuyên suốt nhiều thiên niên kỷ. Xuyên suốt nhiều thiên niên kỷ. Throughout the millennia.
Because 50,000 years, that's like many thousand years, you know. 50.000 năm trước công nguyên là nhiều cái ngàn năm lắm. So, the outer layers has been eroded throughout the millennia. Alright, number 9. Vợ tôi sưu tầm đồ cổ. My wife collects Là vèo. antiques. My wife collects antiques. It's part of her hobby. Nó là một phần của cái sở thích của cô ta. And I don't mind seeing old and... Và tôi không có phiền khi thấy những cái tấm hình cũ và mờ nhạt. Faded. It's an adjective. Tính từ. Old and faded pictures in her collection at all. Tôi không phiền thấy những cái hình mà bị nhạt nhòa cũ kỹ trong cái bộ sưu tập của cổ gì hết. Number 10. Nights. Đọc như chữ night vậy đó. Những ban đêm rồi đó. Nights actually means những kỵ sĩ. Kỵ là y ngắn hay là y dài? Kỵ sĩ ngắn. Yeah. I don't remember. Like short or long, wide, I don't know. Kỵ sĩ. Knights wore thick armor. So we have the word armor. Or armor. It's armor. Áo giáp. Knights wore thick armor during, những kỵ sĩ họ mang những cái bộ giáp rất là dày xuyên suốt vậy các bạn. Cái thời nào có thời mà biết đến kỵ sĩ phương Tây cái thứ. So what was the era that people remember the knights with thick armor, you know, in the movies? Great. It was the Middle Ages. Đó là thời kỳ Trung Cổ, the Middle Ages. Đó là cái thời mà hay có mấy cái phim về những kỵ sĩ knight in shining armor, you know. Nó gọi là những kỵ sĩ ở trong những cái bộ giáp mà nó tỏa sáng. And most women would be like, one day my knight will come. Một ngày nào đó kỵ sĩ của tôi sẽ đến đón tôi đi. Yeah. Alright. Seems it's a fantasy. Nó là một cái ảo mộng. Fantasy. Now, let's go to 1. This should be 1.8 nhé. Cái này phải là 1.8 mới đúng. Write down the answers for this question in a notebook. Các bạn phải viết những câu này, câu trả lời những câu này vào trong cuốn tập. So, number 1. Why do people need to learn about history? Tại sao con người ta cần phải học về lịch sử? Number 2. Do you think it is important for children to study history as a subject? Why not? Bạn có nghĩ rằng nó có quan trọng để cho trẻ nhỏ học lịch sử như một cái môn học không? Bạn có nghĩ là cho trẻ nhỏ học lịch sử có quan trọng không? Như môn học trong trường, like a school subject. Có quan trọng không? Tại sao không? Number 3. What do you think are the best ways to learn about history? Bạn nghĩ những cách nào tốt nhất để học về lịch sử? Like for example, I can give you a few clues. Going to the museum. Going to the museum. Đi bảo tàng. Or visit the museum. Talk to war veteran. Talk to war veterans. Nói chuyện với những cựu chiến binh. What else then? Read about history from books.
or the internet. What else then? Learn history from textbooks. Học lịch sử từ sách giáo khoa. So, what do you think? Now, these things you should write on your notebook, okay? But now we can do this one as a speaking exercise. Chúng ta phải làm cái bài này giống như một cái bài học speaking luôn. Okay, so Miss Jane? Yes. So, what do you think? Why do people need to learn about history? I think people learned histories. People can know about the victories or mistake from the old people, and from that the future peoples or the present people can learn from their mistake and don't get that mistake again, like the war. If we know about why the main reason a war becomes, we won't do it again, and the world will not. Actually, people never learn. They say that, okay, người ta nói rằng, they say that people never learn. Con người ta không bao giờ học được đâu. And people never learn, actually. They keep making war, they keep killing each other. Cứ suốt ngày ta gây chiến tranh, giết nhau, and making worse weapons. Look at Ukraine and Russia right now. Yeah. Wow, so okay. So Nghiêm, what do you think? What do you think are the best ways to learn about history and why? I think the best way to learn about history is going to the museums because I can learn about the objects. Yes, objects. Yes. Object. Yeah, the object. Because I can learn. I can see about the objects. From the walls. Yes. And the guns, many guns. Yeah. People like guns, yeah. Now, so, but why not from books then, or from the internet? What is the problem with that? Có vấn đề gì với lại sách với lại internet nhỉ? I think the internet is best way to learn. Best way to learn about history. Yes. Because it's Boring. Yes, the writer is right, boring. Boring to know. When you have to read books, history books, yeah. To be honest with you, very few people know how to tell a story in an interesting way. Rất là ít người có biết cách để mà kể chuyện là một cách mà thú vị, you know. Yeah. So, maybe people have a PhD in history or whatever, but if they don't know how to tell a story, their books is going to be very, very, very boring. Dù có tiến sĩ đi nữa. They know how to learn to study, but they don't know how to teach people. Yeah. Very good in your study, but teaching is different. Không phải ai cũng vậy được đâu. Not anybody can teach. You know, it's require a lot of talent. So, so Miss Huân, please. So, what do you think?
Do you think it is important for children to study history as a subject? Có nên bắt trẻ nhỏ học lịch sử không? Yes, I think it's very important because when the children learn history, they can history. They can expand their knowledge about history, and they can thank to the people, all people, give them peace. To give advice, yeah. Yes. Okay, but the main thing, I'll break it to you. Nói thẳng luôn, I break it to you. The main thing that children have to learn history, it's because we want them to not repeat the same mistakes. Muốn chúng không có lặp lại cùng những cái lỗi như vậy. We don't want them to repeat the same mistakes. The reason why Vietnam now follows a neutral way to deal with any events in the world is because we do not want another war in our country. Yes. Nhớ nhé, tiếng Việt Nam là theo cái lối mình neutral, trung lập, là bởi vì không có muốn lôi kéo cái cuộc chiến nào nữa kéo vào đất nước mình, chịu hết nổi rồi. So after like how many 2 centuries, 2 thế kỷ chiến tranh, after like nearly 2 centuries of war, our country is very poor already, and now we start to develop again, but we are still very behind. Chúng ta vẫn rất là behind, rất là kém đằng sau. We don't want to repeat the same mistake. So that is the reason why Vietnam is very neutral now. Okay, so we have... Say again? Yes? How to spell neutral? Neutral. N-E-U-T-R-A-L. Okay. Neutral. Neutral. Trung tính, trung lập. Oh, we also have another word. It's impartial. Impartial. So we have another word. It's impartial, which means the same as neutral. So im là không nè. Part là bên, phía, phần. Không theo phần nào, không theo phe nào cả. Impartial. Trung lập, impartial. Alright, so we have 1.9 audio file 19b. You have to listen to the recording and correct the mistakes in these sentences. Các bạn sẽ nghe cái đoạn recording trả lời 3 câu trên đây. So these recording answer the 3 questions over here. You need to listen to the recording and correct the mistakes in these sentences, okay? In these answers. So please have a read. Các bạn đọc qua trước đi đã. Oh, you're asking to force someone to do something. Ép buộc ai đó làm cái gì đó. Okay, any question you ask immediately, okay? So these answers contain a lot of errors. You need to listen and then you fix it, okay? But you need to read it first. Alright, so let's listen to the answer and try to correct the mistakes in these answers. Share sound and then stereo. 19b, isn't it? One, I think people need to learn about history.
because of the fact that events do tend to reoccur in a similar fashion. So it can help people cope better with future events if they learn about the past. 2. Yes. Children need to learn about the modern age as well as the previous eras to know their origins, to understand why they exist, and why things happened, and why others ended, and to learn how things evolved the way they have. Especially since they are the ones who will shape the world's tomorrow. 3. I think it's important not just to learn about historic battles or figures, or historical buildings, but people need to understand the lessons learned, so as to not repeat the same mistakes of the past times in the future. So maybe going to museums and visiting with war veterans is a good idea. Alright, let's try once again. Let's try once again. 1. I think people need to learn about history, because of the fact that events do tend to reoccur in a similar fashion. So it can help people cope better with future events if they learn about the past. 2. Yes. Children need to learn about the modern age as well as the previous eras, to know their origins, to understand why they exist, and why things happened, and why others ended, and to learn how things evolved the way they have. Especially since they are the ones who will shape the world's tomorrow. 3. I think it's important not just to learn about historic battles or figures, or historical buildings, but people need to understand the lessons learned, so as to not repeat the same mistakes of the past times in the future. So maybe going to museums and visiting with war veterans is a good idea. 1. I think. Okay, so number 1, it answers question why do people need to learn about history? Câu số 1 nó trả lời cái câu hỏi là tại sao con người ta cần phải học lịch sử nè. People need to learn about history because of the fact that events do tend to reoccur in a similar fashion. Đó, tôi nghĩ con người ta cần học lịch sử bởi vì cái sự thật hiển nhiên rằng because of the fact that những sự kiện á, nó thật sự nó có xu hướng nó diễn ra lại, là làm lại, cộng với occur là diễn ra, nó sẽ ra cái chữ là to reoccur, hoặc là nó còn một cái phiên bản nữa, recur, diễn ra một lần nữa, diễn ra lại. So there are two verbs, reoccur and recur, so it's almost mean the same thing, to happen again, you know. In a similar fashion, theo một cách giống như vậy. Thường sự kiện sẽ diễn ra theo kiểu mà nó sẽ quay lại một cái kiểu mà giống như thế. So it can help people cope better with future events. To cope with something means đương đầu với, to face with something. To adapt to something. Đương đầu với, thích nghi với, to cope with future events. Nó thể giúp con người ta đương đầu với những sự kiện trong tương lai, to cope with future events. If they learn about the past. If they learn about the past, or help them figure what to do. Chỗ này nó hơi bị lạ lùng chút xíu, so it's a bit strange here, so I provide more ways to answer. Mình sẽ cung cấp một số cách khác để trả lời nè. Help them figure out what to do. To figure out something. To figure out something means tìm ra được một cách nào đó. To find a way to do something. To figure out what to do. Họ sẽ giúp họ tìm ra được là nên làm gì. If they learn about things before they come around again. Nếu mà họ học về nhiều thứ trước khi mà chúng diễn ra lại lần nữa. So when you see something similar happen, you know what to do. Khi mà các bạn thấy cái gì đó giống như vậy, you know what to do. Các bạn biết sẽ là phải làm cái gì. Okay, so number 2, answer question. Do you think it's important for children to study history? Cái câu số 2 nó trả lời là câu hỏi là bạn có nghĩ rằng trẻ nhỏ học lịch sử có quan trọng không? So 2. Yes. Children need to learn about the modern age as well as the previous eras, to know their origins.
Children need to learn about the modern age. The modern age, thời hiện đại. It's just a period of time, right? Not remembered by anything. Nó chỉ là một cái thời điểm nào đó thôi, chứ nó không được nhớ đến bởi cái gì, chứ nó không phải là era ở đây. It's not the modern time, it's modern age. As well as the previous eras, những thời trước đó. To know things, to know their origin. To know their origins. Origins. Để biết cội nguồn gốc của chúng, của họ. Or to know things as they are now, để biết được những mọi thứ như là chúng bản chất nó bây giờ thế nào. To understand what exists. To understand why they exist. Understand why they exist. Exist là một cái từ đọc sai hoài luôn á. This is a word that people always pronounce wrong. Exist. Là ig. Exist. Tồn tại. Biết lý do tại sao họ tồn tại. Understand why they exist. And why things happened, and why others ended. Things happen, và tại sao mọi thứ nó diễn ra. And why others ended, và tại sao những thứ khác nó lại kết thúc. And to learn how things evolve the way they have. And to learn how things evolve, và học cái cách mà mọi thứ nó tiến hóa, nó diễn ra, nó cứ diễn tiến. The way they have, theo cái cách mà nó đã diễn ra. To evolve. To evolve. Diễn tiến, tiến hóa. Especially since they are the ones who will shape the world's tomorrow. Là từ khi chúng, tức là trẻ con, trẻ nhỏ đó. So they, him and children, especially since children are the ones who will shape the world. To shape. To shape the world. Định hình, tạo hình nên thế giới ngày mai. They will shape the world tomorrow. Đặc biệt khi trẻ con là những người mà sẽ tạo hình thế giới ngày mai. Chúng phải biết được những cái điều đó. They need to know a lot of things in order to shape the world, you know, in the right way. Muốn tạo hình thế giới theo cái kiểu mà tốt, đẹp thì phải biết được cái cội nguồn, biết được đủ thứ. Yes, what's the question? Miss Huỳnh Anh Nghiêm, why don't you turn off your microphone? Yes. Okay, just don't turn it off, we need it. Okay, number 3. Answer question number 3. What do you think are the best ways to learn about history? Cái câu số 3 nó sẽ hỏi là bạn nghĩ là cái cách tốt nhất để học về lịch sử là gì? So 3. I think it's important not just to learn about historic battles or figures. Historic battles and figures. Historic battles or figures. Những trận chiến lịch sử quan trọng, hoặc những figure ở đây là những hình tượng nhân vật quan trọng lịch sử. So figures here mean human individuals, những cá nhân who are historic, so they are important in history. Nhớ nha, historic figures, những nhân vật quan trọng trong lịch sử. Historic battles, những trận chiến quan trọng trong lịch sử. Or historical buildings. Historical building, hay là những tòa nhà lịch sử bình thường thôi. But people need to understand the lessons learned. Mà con người ta cần phải hiểu được những cái bài học mà học được. They need to understand the lesson learned. So as to not repeat the same mistakes of the past times in the future.
So as to not repeat this same mistake of the past time. Thời quá khứ. Đừng có lặp lại những cái lỗi ở thời quá khứ of the past time in the future, trong tương lai. So maybe going to museums and visiting with war veterans is a good idea. So maybe going to museums and visiting with war veterans is a good idea. War veterans, những cựu binh. Thì thăm viếng bảo tàng hoặc là thăm viếng những cựu binh chiến tranh là một ý tưởng tốt đấy. It's a good idea, right? Okay. Any question, class? Teacher, figure out what does it mean? Figure, not figure, okay? Figure, không phải figure nha, đó là figure. So the word figure. The word figure has many meanings. So first it means con số trong thống kê. So first it means numbers in statistics. The second it means hình ảnh, an image. Hình tượng, hình ảnh. Figure. Hình tượng, hình ảnh, and con số. I think there are two main meanings of that word. First, it means numbers in statistics. The second meaning, it means a figure means a person or an important person, một người quan trọng, một hình tượng. Figure. Remember, this is a noun, okay? But the verb to figure out means to find out something. Động từ to figure out là tìm ra được cái gì đó. Yeah. Any question? No. It's a lot of things today as well. A lot of things, yeah. Thật sự nó có chút xíu này thôi nhưng mà nhiều lắm á. It's like just this much, but that's a lot, you know. Alright, so next time, do you want to do grammar or vocabulary next time, class? Lần sau là ngày thứ hai á, các bạn muốn học về bài hóa chất trong nhà, về vật lý, hóa học hay là sao? Grammar. You really do want to do grammar? Yeah. Are you sure? Yes, sure. No, because remember, we have to do like 2 vocabulary units and then 1 grammar units. Nhớ nha, có 2 unit grammar, 2 unit vocab thì mới 1 unit grammar được. Alright, so Monday and Friday we should do 20, yeah. Thứ hai, thứ sáu phải làm là 20 nha. Yes. Okay, any more question? No. Okay, let's end the lesson here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.